Kính chào quý vị mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng lòng, bước vào một không gian tĩnh tại và đầy chất thiền với chuyện Phật giáo, một mẩu đời tiền kiếp. Mỗi câu chuyện trong đạo Phật không chỉ là những lời kể đơn thuần, mà còn là những bài học thâm sâu về nhân quả, luân hồi và con đường tỉnh thức. Hy vọng rằng qua mỗi chuyện nhỏ này, quý vị sẽ tìm thấy cho mình một tia sáng nhẹ nhàng soi rọi nội tâm, cũng như thêm một chút bình an giữa dòng đời vội vã. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Tôi tuy học hành tới nơi tới chốn, với chúng chỉ là lớp nhất, biết đọc, biết viết, chẳng có tí gì làm lợi ích chứng nhận cho sự hiểu biết của mình. Nhưng qua quá trình lăn lộn với bạn, nhậu, một thứ trường đại học trên đại học, đã giúp tôi có đủ can đảm hiên ngang ngẩng mặt, đối mặt với bất kỳ ai chủ trương học hoài cả đời vẫn thấy thiếu. Tôi tự hào như thế đấy, và tôi cũng lấy đó làm phương tiện xã giao với đời một cách khoái trá. Các bạn biết sao không? Nếu chỉ vậy thôi thì chưa đủ. Ngoài cái chứng chỉ thất học ấy, tôi còn được trang bị hào nhoáng bằng cái nghề thợ bạc cha truyền con nối của gia đình tôi. Tôi tự hào vì chính tay tôi nhào nắn vo tròn, bóp méo hay làm ra bất cứ con vật nào từ cục vàng thô kệch. Và những thứ tôi làm ra dĩ nhiên nó được đeo trên tay các bà mệnh phụ, các người đẹp lộng lẫy. Những kẻ liền của. Nói chung lại, nghề của tôi là phục vụ cho sự thể hiện giàu có, hay chí ít cũng là cho kẻ có tiền. Vinh dự quá đi chứ. Nếu không thì các bạn nhìn những kẻ nghèo khổ ắt sẽ rõ. Nghề thợ bạc muôn năm, bản thân tôi nhờ đó mà tăng thêm giá trị ở đời. Chưa hết, khoái nhất là trong lĩnh vực giao tiếp với người khác phái. Với bọn con gái thích mode, ăn diện, bọn này dễ câu dính hơn ai hết mà không hề tốn công sức hay dùng lời lẽ tỏ tình trăng hoa. Nghề thợ bạc đã giúp tôi đi tắt ngõ vắng tình yêu. Mới quen nhau một vài ngày, làm tặng nàng chiếc nhẫn. Quen nhau lâu hơn chút, làm tặng đôi bông tai. Thế là chiếm ngay được trái tim nàng chứ gì. Bởi vậy tuy mới 15 tuổi đầu mà tôi đã có hơn 2 đời vợ kèm theo danh sách giải thòng các cô bồ dự khuyết, đã quá đi chứ. Bởi vậy, ông bà mình chẳng đã từng nói, lấy chồng thợ bạc vàng đeo đầy người đó sao? À, nói đến đây tôi lại nhớ có lần tôi bị chỉnh và thách đố về ý nghĩa câu ngạn ngữ đó. Sức mấy mà tôi thua lý lẽ họ, mặc dù họ cho rằng đó là tục ngữ chớ không là ngạn ngữ. Họ nói rằng câu ấy được ra đời ngay trong thời kỳ thực dân Pháp, bảo hộ xứ An Nam ra sức vơ vét, cũng như thực hiện kế sách ngu dân hóa nước mình. Nếu nói cho đủ câu ấy thì như thế này. Thầy thông, thầy ký, thầy lục, em chẳng màng, lấy chồng thợ bạc vàng đeo đầy người. Xí, biết nhiều hiểu rộng mà nghèo xác xơ như họ thì biết làm chi. Nói cho hay, cho đủ để rồi được ai nể, ai phục mà làm phách. Đấy, trước mắt họ nói như thế, mà có được tôi nể đâu. Thế là họ đành chịu thua tôi mà lặng thinh, cứng họng đấy. Điều tôi bực tức nhất ở họ thả, để cho bọn người không nắm được thoi vàng, tức tối ra sức chửi bới nghề thợ bạc. Đằng này họ cũng chính là người cùng nghề. Có người tay nghề đáng bậc thầy tôi chứ không vừa. Họ quên rằng mình làm giàu cho người, cho cả bản thân, kể cả ra đường ai cũng đều buộc phải lé mắt. Nhờ đó những kẻ sống thực dụng mới hồ hởi phấn khởi hánh tiến chứ. Đằng này, họ còn nói tôi là con sâu làm rầu nồi canh. Nghề nghiệp không làm đẹp bản thân nhất nghệ tinh, nhất thân vinh, bản thân phải làm đẹp cho nghề. Họ còn nói tôi là thằng người chuyên liếm láp bụi vàng, cắt xén của người khác để làm giàu cho mình vân vân. Hứ, hèn chi bọn họ sống chân chính quá nên cứ mãi nghèo hoài, mãi đi xe đạp cọc cạch trường kỳ. Chính họ mới làm cho tôi hổ thẹn về nghề nghiệp, chứ chẳng ai khác. Đấy, cứ như tôi sống ung dung tung hoành ngang dọc, chẳng cần biết sợ hay khuất phục ai. Với tay nghề tinh xảo, bọn nó cho tôi là xảo quyệt sẵn sàng biến 1 thành 2, 4 số 9 thành 5 hoặc hơn cũng được. Mấy đời tam đại cụ Archimedes có sống lại, đo lường cách mấy cũng không sao phát hiện được. Nhờ thế tôi mới mua được tất cả, kể cả cái gọi là nhân nghĩa lẽ phải ở đời, để bù cho thời niên thiếu đói nghèo. Từng lặn ngụp dưới rạch ao mò cua bắt cá, căn bệnh sốt rét tồn biến ra mặt tôi tái nhợt hôm nay là kết quả di chứng của thời cơ cực đáng ghét đó. À, các bạn hỏi tôi cái thời gian đốn mạt đó hả? Khoan, để tôi uống hết ly này rồi sẽ kể tiếp. Khà, trà rượu đã quá ta. Hả? Xưng mày tao cho bình đẳng hả? Tao cũng chờ có vậy. Số lại giai đoạn đó bà nội tao vì thương các cô hơn nên nghe lời đuổi gia đình ba má tao tìm đất khác mà ở. Chẳng là lúc này các cô chú tao đang làm ăn có tiền mà. Và cần nói rõ hơn là riêng ông già tao chẳng theo nghề thợ bạc, thích thợ mộc thôi, nên từ nhỏ không được bà nội ưa cho lắm, rồi làm ăn thất bát. Ông già tao xoay sở trăm phương, thiếu thêm túng, nên lại bán đứng căn nhà vào sâu trong ruộng cạnh chùa làng cất cái nhà lá nhỏ để ở. Tiền không có, gạo không đủ no lấy đâu mà ăn với học, nên anh em tụi tao nghỉ học. Riêng tao thì làm đủ thứ nghề, bất luận mò lặn, leo trèo, miễn sao có tiền là được. Sức mấy mà tao cho bà già tao, chủ yếu là để ăn chơi hay mua sắm cho chẳng thua chúng bạn.
Có chăng là những lúc nhà không có thức ăn tao lặn lội xuống ao rạch mò cua bắt ốc về cho bà yên lòng hầu có cái để báo cáo cho ông già tao, đừng rầy la chửi bới. Ổng với tao đâu có hợp nhãn với nhau. Gặp là mạnh ai nấy lánh cho êm chuyện. Bởi vậy tuy ở chung nhà mà quanh năm suốt tháng tao với ổng gặp mặt nhau chẳng mấy lần. Ổng thì hay đay nghiến bà già sao không biểu tao làm gì ra tiền phụ giúp, lêu lỏng miết. Tao nghĩ thôi số mình trước sau gì cũng bay khỏi gia đình nên cóc sợ ổng, cứ lánh mặt là thượng sách. Chừng khi có tiền nhiều về liệng trước mặt ổng bả cho biết tài thằng này. Tao biết tính tình ông bà già tao mà, thích tiền hơn thích tao, và tao chờ thời cơ đó. May mắn cho tao, những đêm hết tiền đi nhậu hay uống cà phê cùng mấy con nhỏ cùng xóm, tao hay vô ngôi chùa gần đó chơi với mục đích ghé mắt xem có ghẹ nào hợp nhãn là kết liền. Không hiểu sao cái chùa này có thanh niên nam nữ thường xuyên đi lễ rất đông, nhưng con gái thì tuy hiền đó, nhưng chẳng đứa nào dám nói chuyện với tao. Còn cánh con trai thì càng lánh xa hơn nữa. Sau này mới biết là họ sợ tao về thành tích quậy, và nhất là hay điểm tiếng. Đan mạch duy chỉ có tay Tâm. Anh chàng này có lẽ là đàn anh trong nhóm họ, luôn gợi và nói chuyện với tao. Thế là tao được anh ta kết và giao du rất thân, khiến nhóm đàn em anh ta vì rất nể, nên tao cũng được nể lây. Ban đầu tao thấy anh ta cũng hay dùng tiếng Đan mạch với tao. Có chết ai đâu, cũng như anh ta lắm lúc theo tao la cà nữa chứ. Vậy đó mà anh ta chỉ yêu cầu tao có mỗi một việc là ráng đi chùa, bù lại anh ta sẵn sàng giúp đỡ tao. Nếu yêu cầu quá đi chớ, ngoài việc ăn uống, quần áo cho tao, anh ta còn vay tiền để khuyến khích tao học nghề thợ bạc của các chú. Thế là tao có tiền mua sắm đồ nghề và thực hiện ước vọng, làm cho ông bà già tao lé mắt. Dĩ nhiên thời gian đó tao cũng làm bộ theo anh ta đi lễ chùa, thậm chí may cái áo tràng để cùng đi hộ niệm nữa chứ. Lấy điểm mà, chớ sao nữa. Nếu anh ta tùy thuận, thì tao cũng có độc chiêu khác để thuận tùy vậy. Chính bà già tao cũng lấy làm ngạc nhiên, tại sao con trai mình nhanh chóng thay đổi tính tình như vậy, lại còn biết đi chùa nữa chứ. Không thể nào tiết lộ bí mật kế hoạch cho dù đó là mẹ mình. Có đôi lần anh ta đến thăm bà già tao và như để bà hiểu. Anh ta nói, chị an tâm, tôi lo cho em cháu, tính khí tuổi trẻ khác thường lắm. Hơn nữa, thằng này em thấy coi bộ dễ chịu phục thiện. Vì vậy để tránh cho nó khỏi ngại ngùng, mỗi buổi sáng em vờ nhờ nó lấy báo dùng tiện thể, để cùng ăn sáng luôn. Dĩ nhiên bà già tao cảm ơn rối rít, và sau này chính câu nói đó của anh ta. Bà già tao dạy, phải lấy đó để kết án anh ta. Kể ơn, chà, bà già tối ngày quanh quẩn xó bếp không ngờ có sáng kiến coi bộ còn thông minh hơn tao. Đúng là bà già tao hay thiệt, khi mọi nhu cầu tiến thân đầy đủ, tao thực hiện y lời quả đúng anh ta cứng họng thiệt. Và thế là với nghề thợ bạc trong tay tao đi lên cho đến hôm nay. Còn chùa á, xí! Và cũng từ thắng lợi đó, tao thực hiện kế hoạch tiếp theo là xa lìa cái nhà này như trước đây đã định. Tao nhanh chóng khăn gói ra đi. Với nghề nghiệp này trong tay tao không sợ đói, và tay nghề cao cỡ như tao, các tiệm vàng mời gọi không ngớt. Nếu nơi nào trả lương cao ở lâu lâu, không thì mỗi nơi tao chỉ làm chừng 2-3 tháng là bay, mặc cho chủ tiệm mời gọi khẩn khoản. Tuy vậy, phần lớn tao thường chọn các tiệm nhỏ, làm ăn ít, nhất là các tay chủ tiệm mới vào nghề buôn bán vàng. Sự có mặt nơi bàn nhậu nhà anh Tiên hôm nay là do thằng Nhung rủ về trước là làm quen qua tiệc rượu, sau đó là Dô đi mày, rồi nói tiếp, mẹ nó, lý lịch gì mà dài quá, nghe nãy giờ rượu cũng muốn chua. Dô, không chừa long đề à nghen, 100%, Dô. Bọn nó không muốn đợi thêm tôi nói hết phần lý lịch trích ngang ấy, cứ hôi nhau, uống hết 3 lít rượu cú chi nặng đô. Bọn chúng làm như rượu tiếp xúc với không khí dễ bị oxy hóa vậy. Dù sao tôi vẫn phải phục tùng, vì hiện tại tôi đang là khách. Chú em mày có thể cho biết tiếp, ông bà già có thái độ ra sau khi chú em mày bỏ nhà đi. Tay Tiên này rõ đúng hàng anh chị, hiểu ý đàn em vì đó còn là điều cần thiết trước khi cho tôi nhập môn. Tôi nhờ đó nói tiếp về ông bà già, dù sao bọn họ cũng cần biết về điều này, để phần nào hiểu sự bạc phước của tôi, mà mạnh dạn chấp nhận chiến hữu mới. Sau khi nốc cạn ly cối rượu trắng từ tay anh Tiên đưa, tôi tiếp tục nhắc ông bà thêm phiền. Ông bà sanh tao ra nhằm cái năm Canh Tuất đáng ghét. Đó là lỗi tại hai người chớ tao có muốn ra đời như vậy đâu. Vậy đó mà cứ chụm 5 chụm 7 với mấy bà hàng xóm, than vãn và nguyền rủa tao đủ điều này nọ. Đã vậy còn nghe lời mấy cha thầy bói nào là cái tuổi Kenko, Mồ, QR2, cái chữ căn hỏng có bền bỉ với ai hết. Lại còn quả quyết cái tuổi Tuất của tôi là thứ lừa thầy phản bạn. Bởi sách tử vi ghi, trai bất nhân, phá quân, thơ ha sể, nòn, thuất, gái bạc tình, tham sát, đờn, thần. Đã biết tin vậy thì đừng mong tìm kiếm tao mất công. Tao thề là một đi không trở lại mà. Anh Tiên cầm ly rượu vỗ vai tôi nói, nhân danh chủ sĩ, nhân danh chủ nhà, nhân danh đàn anh. Tao hoan hô tính khí anh hùng của chú em. Đây là ly rượu chứng nhận cho sự đầu quân hôm nay. Chú em đã là chiến hữu. Cả bọn vỗ tay hoan hô ầm ĩ. Tôi tự hào uống cạn một hơi liền. Khi buông ly xuống cũng là lúc miếng mồi đã được tay. Nháng đưa kể sẵn nơi môi, hắn nói, thưởng cho mày,
Tôi hạ họng nuốt gòn. Hắn nói tiếp, khoái nhất hồi nãy mày nói, bọn nhậu chúng mình là trường đại học tranh đại học. Chỉ một buổi nhậu thôi mà mình có thể thông suốt tất cả mọi lĩnh vực khoa học, xã hội, kinh tế và cả chính trị. Hí hí hí, mày nói như vậy tao thử đố mày, Ba Lê là thủ đô của nước nào? Thằng Ngọc trổ tài đi vào môn địa lý nhân văn trước, thằng Nháng nhanh nhẩu đáp, ối, chuyện con nít, Paris chứ không phải Ba Lê. Còn mày hỏi thủ đô của nước nào hả? Hư, giỡn với tao, Paris là thủ đô của nước Ai Cập. Không đợi thằng Ngọc phản ứng, nó vồ lấy cơ hội thừa thắng xông lên trả đũa. Vậy tao hỏi mày Hoa Thịnh, đốn là thủ đô của nước nào? Thằng Ngọc nhanh miệng chứng tỏ tài lầu thông. Hoa Thịnh, đốn là thủ đô của nước Lào. Mà nước Lào là nước chuyên sản xuất thuốc lào. Thấy tình thế có chiều lấn sang lĩnh vực kinh tế và nhận thấy đám đàn em bấy nhiêu đó cũng đủ thể hiện sự thông thái, anh Tiên lấy quyền chủ sĩ và là đàn anh nghiêm nghị phán. Thôi các cha ơi, bây giờ hãy quay về thực tế với chiến hữu mới gia nhập này. Tụi bay nói riết tao thấy xấu hổ. Anh ta chưa nói hết câu đã thấy gia đình anh ta khiêng vô 3 thùng bia Sài Gòn. Hóa ra bọn họ giục uống hết nhanh để chuyển qua màn 2-2 của vở tuồng En Hộc NG Ưa Con NGC Hoàng Big Ăn En Hồ Ư. Như vậy tốt quá đi chứ, trúng tủ tôi nữa vì đô của tôi dư sức qua cầu cả ngày. Lần đầu tiên, cuộc hội ngộ này, tôi đã gặp được chính những người biết nhậu và chan hòa thân thiết mà trong đời lang bạt kỳ hồ của tôi ắt được dịp học hỏi. Những điều đó chưa bao giờ thấy và có được ngay cả với 2 con vợ cũng như ông bà già tôi ở nhà. Xem kìa, ba má họ đều lăn xả vào phục vụ các con trời ăn nhậu, dầm dấp tuân phục như người hầu, người ở. 2 thùng bia vừa mang vào đã thể hiện điều tôi nói, ba má họ sao mà hiểu ý, biết điều đến thế. Tôi đâm ra buồn tức và thầm ghen với họ về mặt thua thiệt này. Họ hạnh phúc quá nhỉ. Ông bà già tôi mà chứng kiến được cảnh này chắc rằng phải nhanh chân tìm kiếm tôi về để phục vụ, cũng như để tự hào về một thằng con. À không, quý tử chứ mà ông bà từng cho rằng hư đốn. Dô, sao ngồi thừ người đó vậy? Lại tiếng hối thúc của anh Tiên. Anh chủ nhà này lúc nào cũng chứng tỏ mình bản lĩnh cầm trịch cuộc nhậu. Tôi vội vã cầm ly nốc một hơi đến cạn, với dụng ý chạy kịp theo bọn họ để cho mau qua đợt. Nước mát quê hương bước sang 3 thùng bia đang trực chờ quyến rũ. Nhưng khi tay tôi vừa đặt ly cối trở về vị trí cũ, anh chàng Tiên cầm lên sâm soi, chửi một tiếng văng tục rồi nói, đành rằng sẽ đến chầu bia, nhưng uống phải có trình độ. Tụ bay cứ nóng nảy hèn gì, tiếng đời không chửi là bợm cũng uổng. Rồi anh ta xoay qua bên vách nhà nói lớn, con Hoa đâu? Anh ta thường gọi vợ mình như vậy. Đem đồ nhắm của bia lên, dẹp những thứ thừa mứa này qua một bên. Còn má ơi, má. Bà già anh ta tất tả chạy lên 2 tay còn dính những sợi cải nồi bào mỏng. Má biểu thằng Tùng chạy qua nhà chú Hai Học, mời chú qua đây. Cứ thế, anh ta ra lệnh đầy quyền uy, như thể lôi kéo tất cả vào cuộc nhậu, hay nói đúng hơn là có trách nhiệm trực tiếp với cuộc nhậu thường xuyên tại nhà, kể cả ba má anh ta. Tiếc là ông già anh ta đang đi ruộng chưa về, nên tôi chưa thể thấy anh ta sẽ phân trách nhiệm cho ông ta như thế nào. Dù sao chỉ bấy nhiêu diễn biến từ đầu cuộc tới giờ, thử hỏi là dân nhậu ai lại chẳng thèm được như thế. Một hồi lâu sau bà già anh ta quay về, kề tai nói nhỏ điều gì đó khiến anh ta cười mỉm nhẹ, nhưng cặp mắt luôn dán nhìn vào tôi ráo hoảnh. Tiếp theo đó nữa thằng Tùng chạy về, cũng tương tự như vậy, và nhanh chân chạy ra sau bếp. Chừng như biết tôi bắt gặp khoảnh khắc vừa rồi, anh ta vỗ vai tôi. Nè, chú em mày cứ yên trí đem đồ đạc qua nhà tao luôn đi, đừng gửi ai hết, cùng nghề với nhau cả mà. Hả? Anh ta cười để lộ đôi răng cửa. Trống huếch. Thằng Nhung nãy giờ ai em lặng, bỗng nhiên nói góp vào. Anh Tiên là đại ca của tao, tay nghề xứ này đố ai qua nổi ảnh. Tao biết hiện nay mày kẹt vốn, lại đang thua mấy độ nên tao mới dẫn về đây. Ảnh dư sức xoay vốn cho mày. Chà, tôi nghe mà tưởng như trên đời là người đại phước, vừa được gặp bạn nhậu tâm đầu ý hợp, vừa gặp người cho giúp làm ăn, khỏi còn phải trôi nổi lang bạt kiểu mấy thằng mới học nghề với công đoạn phân kim. Kéo chỉ, tôi hăng hái chia tay ra bắt cả hai vừa đem cho tôi sự lạc quan đó, sau đó tuần tự bắt tay hết những chiến hữu có mặt trong bàn nhậu. Thế là tôi nhờ thằng Nhung trở qua nhà chú Hai Học lấy hành lý và túi đồ nghề của tôi đem qua nhờ vợ anh Tiên cất giữ. Chưa hết, anh Tiên còn thể hiện vai trò hoàn hảo đối với đàn em. Tâm lý hết ý khi hứa rằng nếu tôi đồng ý ở lại và làm việc cho anh ta, thì anh ta sẽ lo cho tôi vài em để có mà bầu bạn với người ta. Tôi khoái chí tử bởi kinh nghiệm dạy tôi rằng ngoài rượu vàng ra thì bầu bạn là điều không thể thiếu. Tôi muốn nhảy cẫng lên để tỏ lòng tri ân. Tôi có thể từ nay sẽ cột chặt cuộc đời nơi đây, không cần bất cứ điều kiện nào. Tôi ngất ngưởng, sung sướng trong men say. Cảm ơn anh là người tốt nhất mà em chưa hề gặp. Vậy chầu nhậu này em xin bao hết, khỏi phiền gia đình anh tốn kém. Vậy kể từ ngày mai, em xin nhận má anh là mẹ em, ba anh là tía em, nhà anh là nhà em, vợ anh là...
Ngay giữa lúc cao trào ấy, bỗng con chó dưới gầm bàn phập vào gót chân tôi nghe sật, đau điếng hồn. Có lẽ tôi múa máy quàng xiên mà không biết nó có đang chờ gặm xương bên dưới bàn. Vô tình đạp dẫm lên. Nhưng vì hơi men và sĩ diện tôi bậm môi xem như chẳng có gì, thì cũng ngay lúc ấy anh Tiên quát lớn: "Mày ai em đi, chưa chi đã ăn nói tầm bậy." Rồi cũng bỗng nhiên anh bỏ dở câu nói khi thằng Nhung giở tấm trải bàn nhìn xuống và la lên: "Anh Tiên ơi, nó bị con phèn cắn." Tưởng anh bỗng đổi tôn sang phèn, nào dè anh ta sẵn trớn: "Hừ, cái thứ ăn nói không đầu đuôi, chó cắn là phải." Thằng Nhung khẩn khoản: "Anh Tiên à, nó bị con phèn cắn, vết cắn sâu lắm, máu ra nhiều quá. Bây giờ muốn gì thì muốn, nhưng phải lo cầm máu, lấy nọc." Anh ta có hơi chột dạ nhưng vẫn làm như tỉnh ra lệnh kể cả: "Nhung, mày khỏi cần lo. Mau trói cô con phèn lại, đem ra nhà sau biểu con Hoa làm thịt. Lấy máu cho nó uống là khỏe re." "Anh Tiên ơi!" Nhung ái ngại: "Cầm máu, lấy nọc gì kỳ vậy? Thửa giờ em mới nghe. Mà lỡ con phèn này đang mắc bệnh dại thì kẻ uống máu, người ăn thịt, ăn uống vô là điên luôn cả đám." Nói đến đó, Nhung có vẻ rưng rưng, hở cái làm thịt chó hoài vậy anh Tiên. Anh ta tức giận chỉ thẳng mặt thằng Nhung: "Mày dạy đời tao đó hả? Cái thứ ếch ngồi đáy giếng. Biết gì?" Anh ta lấy lon bia giật nút khui, tu một hơi, rồi liếm mép nói tiếp: "Mấy thằng nhậu là con Ngọc Hoàng. Cung mạng rất lớn, nọc độc nào dăm xâm nhập. Còn con phèn, nó phạm tội cắn ẩu. Xử tử ngay tức khắc là đúng tội, đúng luật. Tao ban ra. Nếu con phèn có chết, cũng là con thứ 5 phạm cái tội tương tự. Nhưng mà..." Nhung tức tối. Anh ta đập bàn: "Bây giờ mày cãi tao phải không? Đứa nào?" Mỗi người nói vào một câu, chủ yếu là đồng tình với thằng Nhung, chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa, khiến anh Tiên đã tức tối càng thêm tức tối. Sau đó tiếng đập bàn, tiếng quát tháo cãi vã âm ĩ. Lúc này chẳng ai còn nghe ai, riêng tôi vì mất máu quá nhiều do vết thương con phèn cắn, ngất đi mê man tự hồi nào chẳng hay. Bạc chục không vay, bạc 10 vội lấy đoạn trường trải lên trang giấy nợ người đời. Chứ bây giờ nặng túi mà nặng lãi chơi vơi, ăn không dám, tiêu chẳng mạnh tay. Muốn để lên trang mà lạy lịa như giả vờ chẳng ai. Hơn, buổi trưa oi nồng tiếng ai đó ru con nghe văng vẳng, và đó là lần đầu sau 4 ngày mê man tỉnh lại. Như vậy đã 4 ngày rồi tôi nằm đây. Nơi tỉnh lẻ này bác sĩ hiếm hoi, huống hồ người biết chuyên khoa ngăn ngừa và tiêm phòng chống bệnh dại. Bởi thế sau lần tỉnh đầu tiên ấy, mắt tôi lừ đừ mở nhẹ, thì đã thấy trước nhất hình ảnh vị bác sĩ, thú y. Thôi thì cũng được, có còn hơn không, biết đâu phước chủ may thầy và vái ông trời con phèn nhà anh Tiên đây không mắc bệnh dại. Rất tiếc là nó đã bị xử tử theo đúng cái luật gì đó của anh ta đề ra, cho nên không có điều kiện để theo dõi, cũng như không biết cả nhà anh ta có sơi tái hết thịt nó không. Tôi rùng mình khi nghĩ đến đó. 15 ngày sau đó nữa trôi qua trong chập chờn mê man thất thường. Tôi bắt đầu biếng ăn và hay lên cơn sốt. Có nhiều biến chứng khả nghi cộng vào khiến tôi vẫn nghĩ mình đã mắc bệnh dại. Mọi sự chăm sóc cần thiết đối với một bệnh nhân dại hầu như không có, chỉ có tiếng chửi với nhau giành lấy phần hưởng túi hành trang của tôi mà gia đình họ đang cất giữ. Túi hành trang ấy tôi đã mang đi từ sự bất hiếu ở gia đình, từ sự vong ơn bội nghĩa với thầy, bạn và những người chung quanh trước kia. Một quãng đời thanh xuân của tôi coi như đã đến hồi đứt bóng khi nghe họ cãi vã nhau thay vì chăm sóc cho tôi. Mà làm sao chăm sóc được khi đống thịt này đã trở thành của nợ, chỉ có tống khứ đi, nhanh chừng nào tốt chừng ấy. Ơi, lại tiếng du ban nãy vọng về. Trong tôi giờ đây, hình như thức A lại ra được dịp trỗi dậy và bay, là đà trên xác thịt đang chờ ngày hủy hoại. Có lẽ do vậy mà tôi có được sự tỉnh táo bên ngoài da thịt, không nghe đau đớn, không cảm thấy va chạm, nhưng vẫn thấy rất rõ những diễn biến chung quanh, và đặc biệt không còn cảm thấy sợ sệt. Hay tại do bản chất tự hào muôn thuở là con Ngọc Hoàng nên mọi đe dọa không hề nao núng. Ôi, với tâm trạng này, những ai nằm đây trong hoàn cảnh như tôi hiện giờ mới thấu hiểu được những điều tôi vừa nói. Vậy là tôi hoàn toàn bị mắc bệnh chó dại rồi. Tôi biết chắc điều đó khi 5 ngày tiếp theo sau vị bác sĩ thú y nọ đến lần thứ 2 rồi không trở lại nữa. Thầy chạy, dù là bác sĩ thú y thế mà trong tôi vẫn muốn được ông ấy giở mó, định bệnh, một chút an ủi, ấm áp. Trong thời gian này, thần thức của tôi làm việc cật lực khiến lúc nào cũng tỏ ra tỉnh táo nhất. Tôi nghe những người trong nhà bàn tán với nhau rằng nên đưa tôi liệng vào một nơi nào đó để lỡ có chết cũng rảnh tay. Nhân đạo hơn thằng Nhung vừa ghé thăm nghe vậy bàn rằng nên đưa tôi vào nhà thương điên của tỉnh. Thế mà sự nhân đạo tối thiểu đó lẽ ra còn rớt lại nơi một thằng người bèn bị cú đá trời giáng của thằng Tùng con anh Tiên. Nó cho rằng chú Nhung điên thì có. Bệnh chó cắn. Quên, bệnh chó dại cắn này nhà thương điên nào chứa. Cái thằng rõ hỗn láo, đánh cả người đáng cha chú mình. Lại còn dọa sẽ tiếp tục vớt nếu chen vô chuyện này. Ba má nó phát lương hàng ngày cho mọi người mà. Nó dựa vào định luật vô địch ấy đấy.
Nếu không tại sao trước sự việc như vậy ba má nó đứng chứng kiến lại tỏ ra hài lòng về hành động kịp thời, lại thông minh của con mình. Vì vậy, thằng Nhung lủi thủi ra về, không hề dám hở môi thêm một lời nào. Chén này đang nằm trong tay người ta mà. Hôm sau nữa, anh Tiên đi đâu về, vừa vào đến cửa vội chạy xộc xuống nhà bếp, nơi tôi đang nằm. Oang oang, mẹ nó, củ cải cái gì. Trong gói hành trang của nó toàn là vàng giả. May mà hỏng nhờ mớ đồ nghề của nó bán thế chấp kèm theo cái thẻ căn cước của tôi. Là giờ này bị người ta còng tay đưa vô nhà đá rồi. Đồ cái thứ lường gạt, láo khoét. Chửi xong anh ta đá hất cái chỏng tre tôi đang nằm lật nhào, úp mặt tôi xuống đất, mùi đất ẩm sông lên tanh tưởi. B-O-O-N-G, tiếng chuông chùa. Phải rồi, lâu lắm rồi tôi mới nghe lại được tiếng chuông chùa êm đềm thanh thoát. Giữa lúc này tâm hồn tôi như mát rượi. Tôi cố ngoi tầm mắt qua khe hở các vạt tre của chiếc chõng. Kìa, trước mắt tôi là một đống xương sọ của chó. Có lẽ nào con phèn cũng chung cùng số phận trong đống xương sọ này. Thôi rồi, cả gia đình họ đã ăn thịt hay đem cho ai đó nữa rồi. Làm sao đây? Làm sao nói cho họ biết và ngăn chặn căn bệnh dại sắp sửa hoành hành? Làm sao? B-O-O-N-G. Lại thêm một tiếng chuông đưa vọng đến, kịp thời nhắc nhở tâm thức tôi những riêng phần định nghiệp ở mỗi con người. Tôi chợt bình tâm lại. Thôi thì cầu mong sao cho chóng chấm dứt hơi thở nơi xác thân đang nằm kia. Vừa lúc đó chị Hoa cầm cây đèn dầu đi xuống tới, đưa chân phải hất nhẹ cầm tôi trở lên. Thằng Tùng cũng vừa kịp theo sau. Chị ta nói với con rằng thằng cha mày biểu ngay đêm nay phải bỏ của nợ này vô bao bố, tìm khúc đường cái nào vắng vẻ liệng quách cho xong. Bây giờ hơn 6 giờ chiều, chùa trong xóm vừa công phu. Lo đi ngủ sớm đi. Khi mấy ông thầy công phu khuya tao kêu dậy. Thằng Tùng gãi đầu. Trời ơi, tối nay con mắc xuống triền ông Sáu Lục tâm sự với con nhỏ Ngọc. Nó thương con dữ lắm. Chưa để nó nói dứt câu chị Hoa đớp cho nó cái tát này lửa vào mặt. Đồ con nít quỷ. Mới 15, 16 tuổi. Nó cũng chẳng thua gì. Vội đớp lại ngay. Vậy chớ ba má hồi đó lấy nhau bao nhiêu tuổi mà. Bà nội cha mày. Mày hỏi ba mày với bà nội mày đó. Vừa nói, tay chị vừa lò dò tìm khúc cây kề bên định. Phang cho nó một trận, nhưng nó nhanh hơn. Vội biến mất khi chị vừa quay lại. Vừa bực tức cho thằng con, vừa la hét mệt lả. Chị ta lấy hơi thở mạnh, rồi buông khúc cây xuống ngay cạnh mặt tôi, nghe cái rầm làu nhàu. Con với cái. Rồi chị ta lại nhìn xuống, tôi không quên nhổ khoẹt một bãi nước bọt hôi hám trước khi bỏ đi. Hứ, dáng nằm như vậy một đêm nay nữa đi. Những giọt nước mắt muộn màng của tôi bây giờ mới thật sự tuôn trào. Đau lòng hơn khi chính những giọt nước mắt ấy hiện giờ là của một người mang bệnh dại. Khó có ai tin được nó được tuôn ra tự cõi lòng tôi. Thôi, có lẽ số phận mình sẽ được định đoạt ngay đêm nay. Ôi, cái thể xác vô nghĩa này sao nặng trịch những đau thương đột biến đến không ngờ. Bây giờ ngoài trời đang mưa tí tách, những giọt mưa đầu mùa oi ả khô khan, những hạt mưa đưa tiễn tôi đây mà. Tôi nhẩm tính, đã bước sang ngày thứ 21. Dù cặp mắt đã đứng tròng, miệng bắt đầu cất lên những giọng tru tréo nghe rợn người, nhưng thần thức vẫn cho phép tôi chứng kiến đầy đủ mọi diễn biến chung quanh cái rừng tập trung tất bệnh của mình. Tôi cố gắng ngoảnh đầu lại cho dễ thở thì kìa, đống xương chó đang cử động và đùn nhô lên như xảo thuật điện ảnh, rồi từ từ biến dạng. Thay vào đó là nguyên bản thân hình con phèn đã cắn tôi mấy mươi ngày trước. Nó đang cử động, rủ lông và dùng mình đứng lên. Tôi chưa hết ngạc nhiên thì chính nó. Con phèn đã cất lời nhỏ nhẹ kèm theo đôi mắt. Biết ơn. Chào anh bạn. Trước hết tôi xin cảm ơn anh đã giúp tôi gián tiếp từ bỏ nghiệp dĩ của mình. Hôm nay có thể tôi sẽ được hóa sanh để nhường vị trí ấy lại cho anh. Chúc anh mau chóng tiêu trừ nghiệp chướng. Khoan. Hãy nghe tôi nói, phèn ơi. Tôi khẩn khoản khi nó định quẫy đuôi quay đầu đi. Nó nhìn lại lần nữa và ân cần hơn. Tôi thành thật khuyên anh bạn trong giây phút này không nên nói nhiều anh bạn ạ. Bởi tiếng nói của bạn giờ đây kẻ khác nghe được chính là tiếng tru của tôi đó. Thôi chào bạn. Anh Ban. Phèn ơi. Tôi kêu gào tuyệt vọng đến khi bóng con phèn không còn thấy nữa. Cả nhà anh Tiên đều thức giấc. Người cầm đèn, kẻ cầm gậy sồng sộc chạy xuống nhà bếp. Chị Hoa bực bội. Bà nội cha nó hồi hồn biểu thằng Tùng đem liệng phức cái cho rồi. Để nửa đêm nửa hôm chu chéo như vậy nghe mà lạnh tóc gáy hà. Rồi chị kêu lớn. Tùng ơi Tùng. Nó đi tỏ tí với con bồ nó chưa về. Anh Tiên vừa ngái ngủ vừa trả lời. Chị Hoa bực thêm tức.
Bây giờ hỏng ấy anh qua nhà thằng Nhung dựng đầu nó dậy, biểu nó lôi cái thây này đi đâu đó cho khuất mắt. Đúng là con phèn nói có lý. Tiếng nói của tôi bây giờ là tiếng tru chéo, gây tai họa sớm cho tôi. Cho dù không muộn, trước sau gì tôi cũng chết. Tôi không dám hở môi nữa. Vì biết đâu trong cơn bực bội họ chẳng bổ cho tôi một khúc cây vào đầu. Càng chết đau điếng hơn. Tôi chỉ còn biết van xin bằng ánh mắt cứng đờ, ngây dại rằng hãy thương tình cố nán đợi thêm vài hôm. Khi nào cơn co giật cuối cùng kết liễu. Hãy ít ra chờ cho đến sáng, dứt tạnh cơn mưa đêm đầu mùa, đang hâm hấp báo hiểu những điều không may cho một kẻ cô thân viễn xứ, những ước muốn nhỏ nhen, rất tầm thương, kể cả cái trở mình hiện nay, đối với tôi, sao mà lớn lao, to tát và khó khăn vô vàn. Phải đâu, tôi không còn biết thương yêu thù, giận, hoặc lý trí tê liệt. Tôi chợt nhớ những cái mà tôi từng tự hào cho rằng, người ta cứng họng thua tôi trong mọi đối kháng trước kia, nhưng người ta còn có vị trí, còn có cơ hội sống trong ánh hào quang của lẽ phải. Còn tôi đã tuyệt lộ cùng đồ. Tôi lại chợt nhớ lại những cô bác ngày xưa từng khuyên tôi sửa đổi tâm tính, và thường xuyên đi chùa đọc kinh, nghe giảng, chừng sau này có muốn cũng không được. Tôi cho rằng đi chùa hệ muốn là bước tới nơi, làm gì đi không được, còn đọc kinh thì cứ dở trang sách ra đã có chữ đọc, dễ dàng quá. Vâng, dễ dàng như ý nghĩ là thế, nhưng mà hỡi ôi, giờ đây nghe tiếng chuông chùa, muốn mấp máy đôi câu niệm Phật, và muốn đưa hai cánh tay lên chắp búp hoa sen thôi, nào phải dễ dàng. Nếu tôi cất tiếng đọc, hay nếu tôi chắp tay được, thì đó cũng chỉ là tiếng tru chéo và quinh tay quinh chân, khiến thiên hạ lo sợ mà thôi. Làm sao họ biết được trong tôi hiện giờ đang có những suy tư ấy, những suy tư lạ lẫm, nhưng chính chắn nhất mà thuở nhỏ tới giờ tôi chưa lần động não. Tôi muốn niệm Phật, muốn chắp tay để sám hối, hoàn toàn bất lực. Nào có phải lội suối băng đèo, xuyên rừng hay xuống biển, thế mà tại sao tôi chẳng thể chủ động được và đi qua được những điều khi còn đầy đủ sức lực mình luôn ỷ lại, hoặc đôi khi kích bác. Giờ đây, hình ảnh các anh chị Tâm, Tài, Hậu, Nga, Dũng, Minh, Quý, Nghĩa, Tú Vơ, ngày xưa từng dẫn tôi lên lõi vào các xóm nghèo, nơi thị tứ phồn hoa đọc những lời kinh hộ niệm cho các gia đình. Dù lúc ấy ý thức tự giác còn nằm dưới mưu đồ toan tính của tôi, và chỉ là ham vui, trêu chọc nữ giới. Nó như đang chập chờn lơ lửng giống một cảnh giới an lành nào đó, ẩn hiện man mác trong tôi. Làm sao tôi có thể còn dịp nào nữa để trở lại cùng anh chị ấy như thuở ban đầu. Tuy vậy, nhờ những lần đi hộ niệm ấy, nhất là với những nơi có người đang hấp hối, ít nhiều tôi cũng cảm nhận được ý nghĩa của sinh tử luân hồi, mà ranh giới là một xác suất khó có thể nhìn thấy được. Và cũng qua đó, tôi được biết với những người hấp hối, người ta sẽ chẳng thấy hoặc cần gì ngoài vọng niệm đến chư Phật. Tiền tài, của cải, gia quyến, kể cả xác thân trở nên vô nghĩa. Trong lúc này, đó là những gia sản bằng vàng bằng bạc đã một lần tôi sờ mó được, nhưng không biết nắm giữ để vuột mất khỏi tay, không nhìn lại được lần thứ hai. Xin cảm ơn các anh chị, những người tốt chung quanh đã cho tôi cơ hội bằng vàng đó. Nếu nay mai tôi có đi rồi, vẫn xin các anh chị cứ nghĩ rằng tôi luôn mang theo những ý niệm tốt lành này, và xin cầu chúc hồi hướng công đức ấy đến với anh chị. Ruot, rot, rum. Họ đã đến. Những âm thanh đáng ghét đó là tiếng phản hồi của chuỗi hành động lục soạn cây gậy, bao bố để đẩy thân xác tôi chở ngựa và cho vào bao chuẩn bị đem đi. Ngày mai có ai hỏi, nói nó bị chó cắn chết trước khi đến nhà tao. Chỉ vậy thôi. Phần mày, tao cho mày nghỉ đi giao hàng 1 ngày, nhưng cho ăn lương 3 ngày. Nè, tao đưa trước cho phân nữa. Tay tiền ra lệnh cho thằng Nhung và chi tiền cho nó. Tôi không biết bao nhiêu, nhưng thấy cả một xấp giày cộm. Như vậy trên đường đi nãy giờ họ đã toan tính cặn kẽ, sẽ liệng tôi nơi đâu vừa kín đáo vừa bạt tông tích. Thằng Nhung vẫn như muôn thuở, ai em lặng hành động theo lời căn dặn của tay tiên. Nó xốc tôi lên vai, lúc này đã gọn nằm trong bao bố, và đi bằng cửa sau. Từ xa, vẫn nghe tiếng vợ chồng anh Tiên cự cãi rồi lại cười nói hô hố. Đây là những lời cuối cùng tôi nghe được từ họ. Mẹ bà nó, cái con phèn, tại nó mà mình mất tay thợ bạc thuộc hàng cao thủ chế tác, có thể giúp mình đánh quả mấy kẻ dư tiền ăn diện, cơ hội làm ăn to bị gãy đổ. Tiếc quá, anh chồng nói. Ôi, tiếc gì cái con phèn, nuôi chó thì phải bắt nó giữ nhà, sủa ban đêm, chứ ai lại sủa ban ngày, lại còn cắn người khác làm mình phiền lụy hàng tháng trời. May mà anh cho giết nó để thủ tiêu chớ không rồi đây, tai họa còn đổ ập vào gia đình mình nữa. Bà vợ đắc ý thêm vào. Anh Tiên thở ra như để trút hết bao phiền lụy thời gian qua, đã không lợi lại còn suýt tai bay họa gởi. Nói, dù sao cũng cảm ơn con phèn, không nhờ nó thì biết có bảo đảm cái thằng này sẽ trung thành với mình như lý lịch nó kể nghe đầy giọng quẹt mỏ. Phủi đít quá, mớ đồ nghề trong hành trang nó đó, toàn là giả dối. Mình thì, anh ta hơi mỉm cười, kín đáo hơn, sâu sắc hơn, ai như nó. Thằng Nhung đặt nhẹ thân xác tôi xuống một bờ dốc nào đó để thở lấy hơi. Có lẽ đã đi khá xa, xa cái căn nhà đầy mưu ma trước quỷ nọ, mà nếu không bị chó cắn,
Còn sống chắc tôi sẽ là một trợ thủ tầm cỡ góp phần vào đội quân lường gạt. Mưa lúc này cũng bớt nặng hạt, mùi đất nóng hực lên nghe nồng nặc bởi cơn mưa đầu mùa. Thằng Nhung thều thào trong tiếng thở, mày nằm đây, chờ tao chút xíu. Tao chạy vô xóm tìm xem có manh chiếu rách hay cái mền cũ nào đó, quấn mày lại cho đàng hoàng. Tao đây còn lạnh huống hồ. Nói xong, nó chạy đi rất nhanh và không quên phủ tấm ni lông mà nãy giờ nó dùng làm áo mưa lên người tôi. Tôi cảm nhận được tấm lòng của nó qua câu nói và nghĩa cử này. Mặc dù nó những ngỡ rằng tôi như vậy đã chết, cũng như nó nói không biết rằng tôi có nghe được không. Nó nói như thuở còn ngồi nhậu với nhau vậy. Có lẽ trong nó tôi vẫn sống. Cái thứ tình người còn con ở một góc nào đó của trái tim. Điều không ngờ xảy ra là chỗ thằng Nhung vừa để tôi nằm cách đó không xa là nơi thằng Tùng và con nhỏ Ngọc đang ngồi tỏ tí tâm sự. Từ đầu hôm cho đến giờ này không hiểu hai đứa nhỏ này đã nói những gì không biết. Nhưng lúc tôi thoáng nghe được, nhờ làn gió đưa lại là những lời thô tục thằng Tùng dành cho ba má nó. Sau đó là những toan tính của kế hoạch nó dẫn con Ngọc bỏ nhà ra đi tìm xây tổ uyên ương. Trời ơi, làm sao tôi có thể ngăn cản hay ít ra khuyên lơ nó trước những điều manh động ấy? Bởi đó là bản sao photocopy của cuộc đời tôi khi xưa, mà hậu quả mức đến là thảm trạng này đây. Làm sao để khi chân lý, lẽ phải ở đời mình vừa thẩm thấu bằng cả sinh mạng được truyền trao cho người khác, giúp họ chuyển hóa và rút ngắn bớt con đường mình đi qua. Phải chi tôi còn là một con người như bao con người lành mạnh khác, nói năng, đi đứng bình thường. Ôi chân lý sao mà Nhiêu Khê truyền thụ đến vậy? Nhưng ô kìa, tai tôi lại vừa nghe tiếng thằng Tùng khoe với con bồ nó rằng hồi chiều nhà ở xóm dưới có đập chết một con chó cắn ai đó nữa, rồi đem cho nhà ông Hai Thành. Ông ta xào nấu đủ thứ và bày cuộc mời cả xóm. Trong đó nó là chủ chốt trong việc chế biến các món từ thịt chó. Vì vậy nó đang cảm thấy khó tiêu mà từ đầu hôm ngồi nói chuyện tới giờ thỉnh thoảng nó kêu đau không ít. Thôi rồi, như vậy không kịp nữa rồi nó. Ông Hai Thành và cả xóm. Tôi la lên. Đừng, nhưng tôi quên bẵng đi tiếng la của mình. Lại là tiếng tru tréo giữa bụi lùm đêm khuya vắng lặng, khiến đôi tình nhân non trẻ kia sợ hú vía chạy thục mạng. Ai khôn, ai dại. Hai chữ dại khôn, kéo nhau cả phồn đi học chữ ngu. Đèn hết dầu, tim bớt lụn nên mới lu. Chữ khôn không kịp châm dầu, tiếp hơi. Ngày thứ 100, bàn tay vị hòa thượng trụ trì rất nhiều lần vuốt nhẹ vầng trán lấm tấm mồ hôi của tôi. Không biết ngài ngồi niệm Phật bên thân xác tôi đã bao ngày rồi. Nhưng 3 ngày nay lúc nào mở mắt tôi đã thấy ngài ngồi đó. Lúc này cơn co giật không thể kềm chế được nữa, và nước dãi từ hai bên mép cứ trực trào liên tục. Ngày cuối cùng rồi đây. Thỉnh thoảng vị hòa thượng còn đưa mắt dõi ra phía cổng tam quan xa tít ngoài đầu lộ có nhiều vết bùn lầy lội, như để mong ngóng ai. Hơn 2 tháng qua, tôi được đưa về đây, nhờ lòng trắc ẩn từ bi của những người Phật tử đi buôn bán sớm. Họ phát hiện tôi nằm cạnh xác chết tím bầm của thằng Nhung. Nó bị rắn độc căn chết trên đường đi tìm manh chiếu rách đắp cho tôi khuya hôm ấy. Vậy mà nó cũng ráng chạy, rồi bò, lết về đến gần chỗ tôi nằm. Trên tay còn ôm chặt nửa mảnh chiếu tả tơi. Hòa thượng trụ trì nhiều lần giăng dạy chúng điệu và Phật tử có nhắc đến chi tiết này và kết luận. Khi nghiệp dĩ đổ ào vào thân phận, đến người ân cuối cùng cũng không giúp gì được. Ngài còn đem sự kiện của tôi liên tưởng đến những lời kinh gần nhất, dễ dàng đọc nhất, và được phần đông Phật tử thuộc lầu nhất. Đó là kinh Báo Phủ Mẫu Ân Kinh. Trong đó có những câu khi đọc lên, tăng chúng và Phật tử ai cũng thương cảm nhìn vào thể xác co quắp của tôi. Sanh con bất hiếu phải mang tiếng đời. Bỏ bạn lành theo cùng chúng dữ, làm sự trái ngang. Nghe lời dụ dỗ quân hoang bỏ cha bỏ mẹ trốn sang quê, người, bỏ thân ngoài đồng. Những lời kinh không rắc rối biện chứng, dễ nghe, dễ thuộc, nhưng có ai dễ làm được đâu. Hóa ra hòa thượng gửi chút hy vọng mỏng manh chờ thân nhân tôi đến. Một hy vọng của bậc thềm tuyệt vọng, bởi giấy tờ tùy thân tôi không có, do muốn giữ kín tung tích nhân thân trong việc làm ăn gần như lường gạt trước đây. Nói thì toàn là tru tréo. Làm sao biết được thêm những gì nơi tôi, những ân oán, vay trả rồi trả, vay, đã hiện bày qua đoạn đời ngắn tôi hiện tại, trước khi giá từ một mẫu đời khốn đốn. Đó là việc thằng Nhung thay vì liệng tôi xuống con rạch gần đó hoặc đặt vào ổ kiến lửa, hang rắn độc, vẫn biết rằng nó phải tuân lệnh chủ bằng mọi cách tống khứ tôi, lại cố ý đặt giữa đường để cầu mong một sự nhân từ chuyển tiếp nào đó, hay ít ra không muốn tự tay trực tiếp giết chết tôi bằng cách nào đó, bởi vì đồng tiền của Tây Tiên bỏ ra là thứ đồng tiền trả công và hàm chứa bao nọc độc. Còn trước kia, trong những lần môi giới cho công việc làm ăn của Tây Tiên, Nhung đã gặp tôi, đã từng túng quấn mỗi lần tay, tiên trừ hoặc phạt, nó do sơ sẩy, anh ta cho nó là ngu, tôi đã giúp đỡ nó vượt qua những lần ấy. Dù không gọi là trả nghĩa đi nữa, thằng Nhung thừa biết trách nhiệm của mình do giới thiệu, môi giới tôi về đây mới ra nông nổi. Nó nông rằng khi đưa tôi về đây, chỉ vì muốn tôi dừng bước chân lang bạt kỳ hổ. Những điều ấy đơn cử cho nét vi tế, vi trần của nhân quả báo ứng. Còn sự việc tôi đang được nằm đây, được vị hòa thượng cao cả trực tiếp chăm sóc, hàng đêm được nghe kinh, chính là nhờ phước báu ngày xưa, đi lặn lội hộ niệm với các anh chị Phật tử quê nhà. Và nhiều điều nữa, khi tôi đã nhận ra,
cũng là lúc tôi sắp sửa không còn. Bởi vậy hàng đêm nằm đây nghe kinh, nhìn những em bé mẹ đến chùa EA đọc kinh và lễ Phật. Tôi cảm phục họ vô cùng, thầm ghen tị với họ, vì họ có nhiều may mắn hơn tôi. Tôi thầm mong sao mai đây họ đừng để như tôi, một mẫu đời vô phước, khi đạo đã được trao tận tay lại phủi đi. Tất cả chỉ vì tham vọng và thực dụng để hôm nay cay đắng dù một phân vàng, một hạt ngọc quý giá nào để tận tay cũng không sao nắm lấy, thậm chí có một cảm giác được. Dẫu sao, do chủng giống Bồ Đề đã một lần được hé nụ, mặc dù không còn được dịp vươn lên, nhưng trước cơn co giật liên hồi, nước dãi nhỏ dài, cặp mắt trắng dã, tất cả đã không làm cho thần thức tôi trùng bước định tỉnh. Nhờ đó tôi không lâm vào tình thế hốt nhiên thọ sanh, tôi sẽ được thoát sanh về một cảnh giới nhất định, vừa vặn của tạo tác để thọ nghiệp bản thân, để hóa sanh, dù thay noãn thấp sanh, với hành trang giấy đầy một đời tạo tác, nhờ chủng giống Bồ Đề ấy, ít ra tôi cũng đoán được sẽ đọa vào cảnh giới nào rồi. Tất cả quá khứ, tương lai đang bắt đầu được quyết định. Kìa, thân xác tôi chợt uốn mình ghê rợn, kèm theo tiếng tru dài náo lòng. Hai tay bắt đầu buông thõng xuống mặt giường nghe rất mạnh. Kế tiếp đó, lưng tôi từ từ ngay thẳng trả về vị trí tương song với mặt giường. Tôi đã dứt nghiệp, diễm phúc sao trong phút cuối cho một đời kẻ vô nghề như tôi, với quá nhiều tội lỗi, lại được hòa thượng trụ trì ngồi niệm hồng danh Phật tiếp dẫn. Các tăng chúng trong chùa và một vài vị Phật tử có mặt đã bắt đầu công việc tẩn liệm cho tôi, tẩn liệm một quá khứ tiền kiếp đen tối. Thần thức tôi lui dần về sinh ấm, trạng thái trung hòa, sự I am lặng từ đây bắt đầu nơi ý nghĩa đó. Một tiền kiếp qua rồi,